Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa các Phật tử, hôm nay là ngày 19 tháng 6 năm 2016. Chúng ta đang ở trong lớp học chùa Huệ Nghiêm. Các Phật tử lật trang 75, phẩm phương tiện thứ hai. Trang 75 thì cái 5 cái câu cuối bắt đầu từ đó. Cái 4 cái câu trên đó ha. Bởi nhân duyên các dục, sa vào 3 đường dữ, xoay lăn trong 6 nẻo, chịu đủ những khổ độc. Thân mọn thọ bào thai, đời đời tăng trưởng luôn. Người đức mỏng ít phước, các sự khổ bức ngặt. Chúng ta sống ở trên cái thế gian này đó bị những cái duyên gọi là trần duyên nó lôi kéo. Cái nhân á, thì nó có sẵn ở trong lòng. Cái duyên á, thì nó dãy đầy ở bên ngoài. Nhân và duyên, hai cái nó kết với nhau, thành ra đó nó sanh ra các dục. Cái nhân tức là cái lòng ham muốn của mình. Từ vô lượng kiếp, để chúng ta sanh vào một cái thân nào thì tùy theo cái duyên ở cái cảnh giới đó mà cái lòng ham muốn nó trỗi dậy. Cái duyên càng nhiều thì cái dục nó càng mạnh. Thành ra cái dục mà nó tăng trưởng, nó mạnh quá thì cái sự đua đòi, mong cầu càng nhiều. Thì mong cầu nhiều thì khổ nhiều. Bởi vì con người mình không phải là có cái phước lớn, thế nên không phải cầu gì cũng được. Cho nên ở trong gọi là ngũ ấm xí thạnh khổ đó. Ngũ gì? Ngũ gì? Ngũ uẩn ha. Ngũ ấm xí thạnh khổ. 5 ấm mà nó hừng thạnh quá, tức là cái sự ham muốn của mình nhiều quá. Mình buông lung để cho mắt tai của mình chạy theo trần cảnh, và thả cái cõi lòng của mình đi theo cái trần duyên. Thế cho nên cái nhân quá khứ nó trỗi dậy, mình không có kiềm chế được, không có ràng buộc được cái tâm của mình. Các vị thấy có bây giờ những cái đứa trẻ đó, nó nghiện game á, nó nghiện game. Mà cha mẹ đó, nếu mà ép nó học nhiều quá đó thì cũng tội nghiệp, không cho nó chơi, tội nghiệp lắm. Thành ra phải thả cho nó để cho nó chơi một chút,
Nhưng mà phần lớn á, là nó dễ bị nghiện. Những cái tâm mà vọng động á, chạy theo trần cảnh đó, nó có sẵn ở trong lòng của mình. Nhiều đời nhiều kiếp mình đã huân tập á, cho nên nó đời này á, mấy đứa nhỏ nó sanh ra nó gặp những cái game. Hiện tại khoa học nó đang phát triển nha, cái hướng đó đó, thành ra nó càng lập trình ra nhiều cái game chừng nào đó, thì mấy đứa trẻ bây giờ nó càng đam mê nhiều chừng đấy. Nó chỉ chơi một chút thôi, không cho nó chơi nhiều, nhưng mà nó vẫn mê được như thường. Còn cái mà bắt nó học từ hồi lớp 1 cho đến lớp 12 á, ép nó học từ giây từ phút như rồi đó, nhưng mà nó cũng không ham học, mà chơi chút vậy mà nó mê chơi. Thành ra là cái sự quân tập của nó nhiều đời nhiều kiếp rồi, nó dễ chạy theo những cái thứ đó lắm. Tại vì học hành đó thì phải nhét nó vô, cực khổ quá. Còn cái này chỉ cần nó có màu sắc, rồi nó có đấu tranh ở trong đó ha, nó hợp với lại cái nhân á, cái chủng tử á, thành ra nó khoái lắm đó. Cái duyên đó đó, cái lòng ham muốn của mình nó trỗi dậy, rồi cái nó đam mê nó chạy theo. Nên là bởi nhân duyên các dục mà sa vào ba đường dữ. Cũng vì game không mà có nhiều khi về mắng cha chửi mẹ, có nhiều khi là giết luôn cha mẹ. Nó nguy hiểm vô cùng. Đây là thầy nói cái thực trạng nó đang xảy ra ở cái lứa tuổi mà vị thành niên bây giờ. Và nó nhiều cái gọi là dục vọng lắm. Tuổi nào thì nó có cái dục vọng của tuổi đó, nó có cái duyên của cái tuổi đó, để nó làm cho mình phải xa rời chánh đạo, không thể tu tập được. Xoay lăn trong sáo nẻo, chịu đủ những khổ độc, thân mọn thọ bào thai, đời đời tăng trưởng luôn. Đời đời tức là đời này sang đời khác, nó tăng trưởng cái gì? Tăng trưởng ác pháp. Tăng trưởng ác pháp. Vì tăng trưởng những cái pháp ác, cho nên là bắt đầu đi xuống từ cái thân người á, thọ xuống cái thân súc sanh. Mà súc sanh đó thì nó có là những cái thân to lớn, rồi bắt đầu nó rút, nó nhỏ xuống dần dần, làm dế, làm thằn lằn, rồi làm kiến, làm muỗi, làm bù mắt, làm những cái con mà li ti. Đó, các vị thấy cũng là một cái mạng sống. Cái thân mình thì to, nhưng mà con bù mắt thì nó nhỏ xíu à. Con bù mắt nó nhỏ xíu, nhưng cái tánh linh của nó với mình bằng nhau. Cái tánh linh của nó với mình bằng nhau. Mình làm sao mình tin được cái điều này? Cái tánh linh là cái gì? Mà tại sao lớn thì nó cũng vào được, mà nhỏ thì nó cũng vào được? Cái này rất là khó tin. Mình chỉ biết cái kiếp người của mình thôi. Ngoài ra mình không tin cái kiếp nào khác. Thậm chí súc sanh thấp hơn mình đang ở chung với mình. Mình đôi lúc mình còn không tin rằng mình với nó là có một cái tánh linh bình đẳng. Chính vì mình không tin cho nên mình bắt nó, mình giết, mình ăn thoải mái, không có tội lỗi gì hết trơn á. Ông trời ông sanh ra đó là để gọi là vật dưỡng nhân,
con vật á, là để nuôi con người. Thành ra ăn không có tội gì hết á. Nhưng mà nếu mà mình đi lạc vào trong rừng á, cọp, beo, sư tử rồi đó, nó ăn mình, nó xé mình ra, mình nói là sao? Mình nói nó ác, mình nói nó sao hung dữ quá. Mà mình ăn ta đó thì mình không có giữ. Mình đổ thừa nói là ông trời ông sanh ra là để cho con người ăn. Thế ra mình ngụy biện ghê ha, mình nói khéo dữ lắm. Đời đời tăng trưởng cái pháp ác ha. Luôn luôn là như vậy. Rồi là thọ bào thai, tức là vào trong những cái bào thai thì cái thân nó càng lúc nó càng nhỏ lại. Mà thân càng nhỏ đó thì người ta càng không để ý đến. Mà thân nào mình thọ thân nào thì mình cũng quý cái thân đấy. Nhờ cái thân của mình biết á, qua lời Phật dạy, mình biết thân của mình là nay mai gì rồi cũng phải trả về cho các bụi. Nó không có phải là trường tồn, nó không thật, nó giả dối, nó giòn bở. Mình biết á, nhưng mà kêu mình giờ mình bỏ cái thân này mình chịu không? Không bao giờ mình chịu. Mình vẫn quý cái thân này à. Có người nói mình á, bây giờ tôi sẽ giúp cho ngài á sanh về cõi Phật, bỏ cái thân này đi ngay bây giờ nè. Mình chịu không? Đâu có chịu. Mình vẫn thấy kiếp người này á là thật. Mình còn gia đình của mình còn bạn bè, bà con xung quanh, tất cả đều là thật hết. Tự nhiên kêu bỏ cái thân này. Đôi lúc á, mình đi chơi với bạn bè mình cũng chê, thậm chí mình soi gương mình cũng thấy sao mình xấu quá. Mình soi gương mình thấy mình xấu quá. Nhưng mà khi mình chết mình chịu chết không? Ai mà chết, tôi xấu kệ tôi chứ. Tôi đâu cần mấy người khen không? Tôi xấu kệ tôi, miễn sao cho tôi sống là được rồi. Thành ra những cái thân nhỏ bé như vậy đó, càng nhỏ thì người ta càng không để ý đến. Nó không có giá trị. Mang những cái thân đó không có giá trị. Và con muỗi nó bay ve bay ngang đưa tay quất cái bóp rồi chết ngắt, dẹp đép. Có quan trọng gì đâu, phải không? Hay là còn là con bù mắt, nó nhỏ nhỏ nó bay qua vậy đó, nó đâu có giá trị gì. Thành ra càng nhỏ chừng nào, thọ thân càng nhỏ chừng nào thì càng không giữ được thân mạng chừng đấy. Đâu có ai bảo vệ, luật lệ nào bảo vệ nó đâu. Người ta còn khuyến cáo mình giết nó đi nữa chứ, phải không? Khuyến cáo. Lâu lâu các vị nghe xung quanh xóm nè, cái tiếng mà nó chịu re lên đó là cái thuốc xịt mũi đó. Phường quận lâu lâu cái là tổ chức xịt mũi một lần. Mình vô cái thân đó rồi là chết hết. Thân mọn thọ bào thai, đời đời tăng trưởng luôn. Càng đi xuống chừng nào thì vô minh nó càng nặng chừng đấy. Nó bị che lấp chừng đấy. Rồi đi xuống luôn chứ còn đi lên không nổi. Cho nên các vị thấy rõ ràng trong kinh Đức Phật ví dụ mang thân người nó khó lắm, được thân người khó lắm. Không biết là bao nhiêu kiếp, gọi là vô số kiếp mới được mang cái thân người. Là cái ví dụ của Đức Phật ví như có một con rùa mù, một con rùa mù nó ở dưới biển lớn như vậy đó. Cứ mỗi 100 năm là nó có một cái khúc gỗ mục. Cái khúc gỗ mà gặp khúc gỗ mục đó nghe, chứ không phải khúc gỗ mà còn nguyên nữa đó. Khúc gỗ mục nó trôi ngang mặt biển đó một lần. Mà con rùa mù này không biết là khúc gỗ trôi ngang lúc nào. Con rùa mù này nó phải canh như thế nào mà nó chung vào được
cái khúc gỗ mục đó để mà nó được vô tới bờ, thì các vị thấy khó không? Khó không biết giường nào. Khúc gỗ thì khúc gỗ mục, con rùa chứ phải rùa sáng mắt, con rùa mù. Thì làm sao mà 100 năm mới trôi qua một lần. Mình có mắt thì mình ngồi mình còn nhìn để mình canh á, lúc nào nó trôi qua thì mình trồi lên để mình chung vô. Còn đằng này mù, làm sao mà thấy được. Mà may mắn lắm mới được chung vô. Vậy các vị thấy là mang thân người khó hay dễ? Qua cái ví dụ này mình thấy phải nói là hy hữu vô cùng, ít có lắm, ít được lắm. Mà mình nay đã được rồi á, mà không biết tu thì làm người một kiếp cũng như không. Làm người một kiếp cũng như không. Lâu lắm mới được chung lên, mà giờ chung lên cũng như không, mà lại chung xuống. Cái nhân duyên á, các dục á, nó khiến cho mình phải xa rời Phật Pháp, phải xa rời Tam Bảo, không có tu được. Thì mình nghiệm hàng ngày đó, mình thấy huynh đệ ít có khi nào gặp nhau mà hỏi cái việc tu hành lắm. Hỏi việc gì đâu không à. Đem cái sẹo của người kia ra để coi dài hay ngắn, cái sẹo của ông này là to hay nhỏ, cái sẹo của bà kia đó là mập hay ốm. Thì mình chỉ vạch ra những cái lỗi lầm của người khác thôi. Chứ còn ít khi nào mình gặp nhau mà hỏi huynh tu hôm nay được chứng được quả nào chưa, hay là niệm Phật được nhất tâm chưa. Đâu khi nào trao đổi với nhau về vấn đề tu tập đâu. Đi ngang mà không liếc không thấy là đã mừng lắm rồi ha. Là khổ lắm nghe. Nhiều khi á, mình thì cũng muốn tu, ham tu lắm. Gặp cái duyên đó, nó phá, nó không cho mình tu. Đó, lên chánh điện á, cũng không có tu được nữa, cũng cãi lộn với nhau, gây lộn với nhau. Đâu có tu gì đâu. Thành ra muốn niệm Phật được nhất tâm cũng khó. Nhiều khi cũng muốn làm cho lợi gan ha. Người đức mỏng ít phước, các sự khổ bức ngặt. Mình không có phước, cái khổ nó vây quanh mình. Sanh ra đời á, do nhiều kiếp mình không có bố thí, không cúng dường, không có giúp đỡ mọi người. Thế cho nên mình sanh ra cuộc đời này nó thiếu thốn đủ thứ. Ngày nay không biết là làm sao để có cái bữa ăn cho ngày nay, đừng nói chi là ngày mai. Nó khổ vậy đó, nó bức ngặt á. Đôi lúc rồi đi kiếm được đồng tiền để đem về để lo ăn cho bữa nay, nhưng mà rồi tự nhiên cái nó bệnh, nó đổ bệnh ra, bệnh xoàn thôi ha, cảm sổ mũi, nhức đầu vậy thôi. Thì cũng phải có tiền để đi mua thuốc uống chứ. Nhưng mà hễ lấy tiền đi mua thuốc uống rồi đó thì không có tiền để đi mua gạo. Nếu mà cái cõi lòng của mình á, mà ham muốn nhiều á, thì mình càng có tiền, mình có tiền đi nữa mình cũng không thấy đủ. Mà không thấy đủ á, thì cái khổ nó bức ngặt. Hễ có 10 thì muốn 11, muốn có thêm chứ không muốn bỏ ra. Nên ra chính cái chỗ này nè, đức mỏng ít phước. Xung quanh toàn là những cái bức ngặt, nó đeo đẳng mình. Nhiều cái lắm ha. Bạn bè, huynh đệ với nhau thì cũng có thể bức ngặt mình được đó. Đang cái lúc bực bội mà, cái gì mình cũng thấy bực bội được hết trơn á.
vào rừng rậm tà kiến, hoặc chấp có chấp không, nương gá các chấp này đầy đủ 62. Đầy đủ 62 này là 62 cái kiến chấp ở trong kinh Trường A Hàm đó, kinh Trường Bộ đó, các vị vừa học rồi. Đây là nói đến 62 cái thứ chấp. Cái chấp có chấp không này á, chúng ta đều bị dính hết á. Mình đều bị dính hết. Cho dù mình không nói gì đi nữa thì cũng vẫn là chấp. Không cần nói một lời nào hết cũng là chấp nữa. Cái chấp nó sâu nặng như vậy đó, chứ không phải đợi mình nói ra mình cãi với nhau về có về không thì mới gọi là chấp có chấp không. Thầy hỏi các Phật tử nè, có Phật tánh không? Có Phật tánh không? Có Phật tánh. Rồi thầy hỏi thêm một câu nữa, con chó có Phật tánh không? Có không? Con chó có Phật tánh không? Một số thì nói có Phật tánh, nhưng mà một số nói là không có Phật tánh. Rồi giờ cái có Phật tánh hay là không Phật tánh đó, không phải là mình nói có mà nó có, không phải mình nói không mà nó trở thành không, không phải mình nói có mà nó không, mà cũng không phải mình nói không mà nó có. Cái ý này đó, giờ thầy hỏi các Phật tử nè, có một số người ta không có cái khái niệm gì về hư không. Giờ ví dụ hỏi mình đó, hư không có hay không? Có người nói là hư không á là có, nhưng mà có người nói là hư không á là không. Hư không là có và người nói hư không là không. Hư không có hay không? Hả? Mình đâu có cần bàn về cái chuyện mà hư không có hay không. Xưa nay nó như vậy là như vậy đó. Mình đâu có cần bàn có với bàn không. Đâu phải mình nói có mà nó có, đâu phải mình nói không mà nó không. Mà cái thể nó xưa nay là như vậy đó. Nó không có mà nó cũng không có không. Có nghĩa là không cần, nó không cần cái ý thức của mình xen vào trong nó để cho rằng nó có hay là nó không. Xưa nay nó là như vậy đó. Thì Phật tính cũng như vậy. Phật tính con chó có hay không, không cần nói có hay là nói không. Bởi vì cái việc đó là cái việc thiên nhiên, cái việc ở trong tự nhiên là nó như thị. Vì mình không thấy được giữa mình và tất cả chúng hữu tình có một cái thể tánh bình đẳng. Mình chấp, mình có cái thấy lầm, mình cho rằng mình mới có tánh Phật, bởi vì mình là con người. Còn súc sanh nó là hạ đẳng, nó thấp hơn mình và nó bị mình ăn nó. Trời sanh ra là để mình ăn nó, cho nên nó không có Phật tánh. Có nhiều người cho rằng như vậy. Thì bây giờ các Phật tử bảo rằng nó có Phật tánh đi nữa thì cũng không ăn nhầm gì. Không phải là mình nói nó có Phật tánh mà nó có. Các vị hiểu ý thầy nói không? Cũng giống như thầy nói là hư không, không phải các vị cho rằng có hư không mới có hư không.
Ý của thầy rằng là các vị đừng đem cái sự phân biệt của mình để mà xen vào ở trong vạn pháp. Hãy để tâm của mình lặn xuống. Khi tâm lặn xuống triệt để thì vạn pháp sẽ rõ ràng ở nơi tâm các vị. Lúc đó không cần phải biện trái hay phải, đúng hay sai, có hay không. Sanh tử và niết bàn từ đây chấm dứt, không còn nữa. Vạn pháp nó rõ ngay nơi cõi lòng của mình rồi. Cho nên cái chỗ mà chấp có chấp không này đó, hiện tại á, mình đang dính ở trong này hết. Phật tử chúng ta đều dính ở trong này hết. Bởi vì cái thấy của mình là cái thấy phiến diện, cái thấy một bên. Hễ không có thì không, hễ không không thì có. Có với không, hai cái nó đối đãi với nhau. Chứ mình không thể nào thấy rằng có chính là không, không chính là có. Nó là cái từ sắc tức thị không, không tức thị sắc á. Cái nghĩa này á, thầy nói thêm, mặc dù là khó hiểu thiệt, nhưng mà thầy cũng không ngại để nói cho một số vị nếu có duyên thì mình cũng có thể thâm nhập được. Cái chữ sắc tức thị không, không tức thị sắc ở trong Bát Nhã đó. Cái tấm gương sáng chúng ta thường soi mặt á, cái thể của cái tấm gương á, nó luôn luôn trong sáng, phải không? Nó trong sáng. Cái tấm gương đó mình đứng mình nhìn vào cái tấm gương, nó sáng trưng, nó in cái hình của mình, cái người của mình vào trong đó. Có khi nào mình khởi cái ý niệm mình cho rằng là cái trong của tấm gương á là có với không không? Có không? Có khi nào mình khởi nghĩ rằng là cái gương mà nó đang soi mình vô trong đó đó, mình có nói nó có hay là không không? Không. Mình không có khi nào mình nói nó có hay là nó không hết trơn á. Mà tự nhiên nó sáng trưng rồi, hãy cái vật gì đến là nó soi vào. Mình không có nói có với không ở trong đó. Đó là cái thể tự nhiên. Đó là cái Phật tánh ở trong mỗi con người chúng ta. Nếu ngộ được bổn tâm này và sống được với cái bổn tâm này thì bổn tâm này sẽ y như là cái tấm gương mà mình soi mặt vậy đó. Nó trong suốt như vậy đó. Nó không có mà nó cũng không không. Nó luôn luôn là cái thể nó trong suốt, nó chiếu soi, nó sáng trưng như vậy đó. Thế thì đem cái vật để trước cái tấm gương, đem cái vật để trước tấm gương. Thế thì cái tấm gương này nó soi được vật. Tấm gương nó soi được vật. Cái bóng nó của vật in vào trong gương. Các vị, thầy nói chậm chậm để các vị hiểu ha. Cái vật ở trước cái tấm gương thì cái mà tấm gương soi vật á, thì cái vật nó được in vào trong gương thì gọi là cái gì? Gọi là cái bóng của cái vật, đúng không? Gọi là cái bóng của cái vật. Cái bóng của cái vật đó là có hay là không? Cái bóng mà in vào trong gương á, giống như là mình đang đứng trước cái tấm gương, phải không? Cái bóng của mình, cái thân mình là đang đứng ở bên ngoài, cái con người của mình in vào trong tấm gương, thì cái con người ở trong tấm gương đó là thiệt hay giả?
Là thiệt hay giả? Hả? Là thiệt hay giả? Là giả. Nó là giả chứ nó không có thiệt. Thân này là thiệt hay giả? Hả? Cái này nó hơi khó nói ha. Nói sợ sai. Mình cho rằng cái bóng ở trong gương là giả rồi, như vậy thì cái này là thiệt hay giả? Hả? Hả? Giả nốt. Cái chỗ này là cái chỗ lầm của mình ha. Mình cho cái thân này là thiệt, còn cái trong kia mới là giả. Nhưng mà Phật nói cái thân này là giả, tại sao mình cho nó là thiệt? Thành ra đó, mình lầm lẫn cái này dữ lắm. Giữa cái thiệt với cái giả đó mình lầm lẫn dữ lắm. Cái tấm gương đó dụ cho cái cõi lòng của các vị, dụ cho cõi lòng của mình á, mỗi người mình á có một cái tấm gương. Cái tấm gương này á lấy con mắt để dụ. Rõ ràng á, này là thầy lấy con mắt để dụ thôi nghe, chứ không phải là con mắt là thật nghe. Con mắt mình hàng ngày á, lỗ tai mình nè, mũi mình nè, lưỡi nè, thân nè, hàng ngày đó là cái gương này á, nó chiếu soi ra 5 căn. Nó chiếu soi ra, hễ ra lỗ tai thì gọi là nghe, thấy không? Ra con mắt thì gọi là thấy, ra lỗ mũi thì gọi là ngửi, ra lưỡi thì gọi là nếm, ra thân thì là xúc chạm. Thế thì con mắt thấy sắc. Con mắt thấy sắc có nghĩa là cái tấm gương này nó đang in những cái vật ở bên ngoài, những cái sự sinh hoạt hàng ngày của mình. Cha mẹ, anh em, bà con, huynh đệ, đi chùa chiền, tất cả các cảnh vật nó đều là cái vật bên ngoài, nó in vào cái gương lòng của mình. Mà hàng ngày, ngày nào mình cũng in vào hết. Nhưng mà khi in vào á, nó lại dính lại hết tất cả. Nó dính lại hết. Thành ra đó, mình chỉ những cái bóng dáng mà nó dính lại đó, thì mình sống với những cái bóng dáng đó đó, mà mình không sống được với lại cái gương trong sáng thật sự của cõi lòng mình. Hiểu ý thầy nói không? Cái gương là dễ hiểu nhất, lấy cái gương là dễ hiểu nhất, bởi vì cái gương nó không dính cái gì trong đó hết. Vật đến thì nó soi, nhưng mà vật đi thì nó trở lại vắng lặng. Nó vắng lặng, nó trong suốt. Lâu lâu các vị rình trở lại coi, nhìn coi nó có dính lại không. Mình rình coi nó dính lại không. Cõi lòng của mình, cái người mà ngộ được tâm, thấy được tánh thì sẽ thấy được cái chân tâm của mình đó, nó rỗng suốt và vắng lặng như là cái tấm gương vậy đó. Nó soi được hết mọi vật, nhưng mà nó không dính lại bất cứ cái gì ở trên tâm của mình. Mắt hàng ngày vẫn thấy sắc, tai hàng ngày vẫn nghe tiếng, nhưng mà trong lòng không ghi lại bất cứ cái gì hết. Cõi lòng như vậy đó, có lo lắng gì không? Có đau khổ gì không? Không có dính cái gì trở lại trong đó hết trơn á. Thành ra có gì để mà lo lắng, có gì để mà đau khổ.
chúng ta lầm cái sắc và cái không này. Khi cái bóng của vật in vào trong lòng của mình, thì những cái mà nó đang tồn động ở trong tâm thức của mình đó, ngay bây giờ nè, ngay bây giờ ở trong các Phật tử đó, nó tồn động những cái bóng dáng từ xưa đến nay, 10 năm, 20 năm trước, 30 năm trước, 40 năm trước. Mình đi chơi ở đâu đó, bây giờ nó vẫn tồn tại ở trong lòng của mình. Cái này là có hay là không? Hả? Có thiệt hay có giả? Hả? Có thiệt. Nó có thiệt. Nó có thiệt nhưng mà nó là giả. Nó có thiệt là bởi vì nó đang hành hạ mình, nó đang làm cho mình khổ, cho nên nó là thiệt. Nhưng mà Đức Phật nói nó là giả chứ nó không có thiệt. Khi nào thấy được tâm, tự nó sẽ rơi rụng hết. Tự cõi lòng mình nó sẽ trống vắng hết. Nó để lại cho cái lòng mình đó là rỗng rang, trong suốt, nhẹ nhàng. Thế thì mình lầm cái chỗ này nè, mình cho rằng là những cái mà mình khởi nghĩ hàng ngày đó, cái đó là tâm của mình đó. Cái đó là tâm mình. Thành ra mình chấp cái đó là chấp tâm á. Cái đó gọi là chấp tâm, đó gọi là chấp có. Chấp có là chấp như vậy đó. Đi xa hơn một chút nữa, cái người mà thấy rõ được mọi thứ, rơi rụng được mọi thứ đó, thấy được tâm rồi, nhưng mà không khéo á, thì lại là chấp không. Chấp không là chấp cái cuộc đời này á, tất cả đều là không, cho nên là bài bác hết mọi thứ. Tâm này là không, rõ ràng ngay tâm tôi là không, cho nên là tôi không cần cái thứ gì hết. Mọi thứ trên cuộc đời này đều giả tạm, sinh hoạt đều là giả tạm, đều là giả dối. Cho nên cái đụng cái chuyện gì cũng bác, đụng chuyện gì cũng luyện, không cần thiết nữa. Thì cái chỗ này đó gọi là chấp không. Chấp không của hàng nhị thừa, chứ không phải cái kiểu chấp không của phàm phu. Chấp không của phàm phu là bác không nhân quả. Còn cái chấp không của nhị thừa đó là bác hết tất cả. Nếu thấy được cái lý không ở ngay nơi tâm, mà bác tất cả cái sự ở trên cuộc đời này, thì không thể nào làm đạo được, không thể độ sanh được. Nên phải tùy duyên. Thấy được cái lý không, nhưng mà tất cả vạn hữu vũ trụ đều ở trong cái không này. Vạn hữu vũ trụ ở trong cái không này. Tức là chúng ta vẫn sinh hoạt ở trên cuộc đời này. Tâm thì không, nhưng mà vạn sự vạn vật trên cuộc đời này chúng ta phải tùy duyên để mà sinh hoạt. Vì vậy mà chư tổ cổ đức mới có dạy rằng gọi là có thì có tự mãi mai, không thì
thì cả thế gian này cũng không. Đây là cái ý ha. Có thì có tự mãi mai. Khi chúng ta chưa ngộ được cái bổn tâm này, đối với mình cái gì mình cũng thấy là thiệt hết. Có tức là thiệt, thấy cái gì cũng thiệt hết. Nhưng ngộ được cái tâm rồi đó thì thấy thế gian này tất cả cái gì cũng không hết. Ngộ được cái tâm này là không, nhưng mà vạn hữu vũ trụ nằm ở trong cái không này. Thành ra Bồ Tát thị hiện trên cuộc đời này để hành đạo á, bảo rằng á, thực tế lý địa bất nhiễm nhất trần, vạn hạnh môn trung bất xả nhất pháp. Ở cái chỗ thực tế, tức là cái chân lý tuyệt đối, ở ngay nơi tâm của mình, người ngộ được tánh không. Đây là gọi là thực tế lý địa. Cái lý thực tế, cái chỗ mà cái lý thực tế thì nó không nhiễm một mãi trần, tức là cõi lòng này rỗng suốt. Nó rỗng suốt, không có một niệm nào hết, gọi là bất nhiễm nhất trần. Vạn hạnh môn trung, ở trong cái cửa môn hạnh. Bồ Tát thị hiện trên cuộc đời để hoằng pháp, để độ sanh thì có muôn hạnh. Thì trong cái cửa muôn hạnh không bỏ một pháp nào hết. Thì như vậy mới có thể tùy duyên để mà cứu độ chúng sanh được. Còn nếu mình chấp cái lý không đó thì mình không thể chấp nhận bất cứ cái gì ở trên cuộc đời này, thì làm sao hành đạo? Độ ai bây giờ đây? Mà mình gọi là mình chấp lý không rồi mình bác hết tất cả. Trong khi đó mình vẫn còn đi ở trên cái trái đất này, mình vẫn còn ăn, mình vẫn còn ngủ, mình vẫn còn nói, mình vẫn cần mọi thứ sinh hoạt để nuôi cái thân này, mà mình bác hết như vậy đâu có được. Và chúng sanh, con người thì đang mê mờ, đang chìm đắm bằng cái lý không của mình ngộ, mà mình kêu người ta cũng ngộ như mình, ngộ tức thì như mình, làm sao mà người ta ngộ được? Nếu mà người ta ngộ được thì người ta đã ngộ rồi, không cần đến mình. Chính vì vậy mà Bồ Tát, chư Phật thị hiện từ kiếp này sang kiếp khác, từ quốc độ này sang quốc độ khác, vì cái tâm từ bi đó mà gần gũi để dẫn dắt lần lần cho nó ra khỏi cái khổ, ra khỏi cái mê lầm. Đây là cái bổn nguyện của chư Phật. Nên á, cái có với cái không á, đối với chúng ta thì chúng ta đang nằm ở trong cái có cái không đó, trong cái đối đãi đó. Thành ra các Phật tử huynh đệ tu tập với nhau, đừng có lầm lẫn rồi ngồi với nhau cãi cái lý có với lý không. Cãi cho nổi gân cổ lên ha, cãi cho đỏ mặt lên, cãi cho tía tai lên về có về không, nhưng cuối cùng rồi không ăn nhầm vô đâu hết trơn, vẫn y nhiên hoàn tại luân hồi. Cái người gọi là cãi được, cãi cho bằng được cái lý không thì cũng ở trong luân hồi, chứ không có thoát được luân hồi. Bởi vì cãi cái lý không, nhưng mà tâm mình đang chấp cái có của cái lý không, cho nên đâu có thấy rõ được cái không là cái gì. Vì vậy mới tranh nhau, cãi với nhau để hơn thua. Thật ra các vị thấy hai thầy cứ tranh luận với nhau về gió động và phướng động.
Người nói là do gió, do gió thì cờ nó mới bay. Người thì nói là do cờ, nếu mà không có cờ làm sao mà gió bay được. Cãi với nhau như vậy. Thì như vậy đó, cãi suốt như vậy rồi được cái gì? Thành ra cái chân lý là phải thấy tự nơi tâm của mình, chứ không phải đem ra để mà bàn cãi. Mà hễ bàn cãi là xa cái chân lý. Phải thấy tự nơi tâm của mình. Và nếu cái người mà thấy được tự nơi tâm của mình, cái chân lý của Đức Phật rồi, thì không còn phải cãi nhau nữa. Mà nếu có lý luận thì cũng vì cái tâm từ bi. Vì cái tâm từ bi tùy duyên để mà giải thích, để cho người đó họ rõ được mà thôi, chứ không có tranh cãi với nhau làm gì. Và nếu thấy họ có cố chấp như vậy thì cô cũng không cần nói. Thôi cứ ngồi uống trà hay là dắt tay nhau đi dạo mát thì nó hay hơn không? Chân lý nó hiện rõ hơn nữa, hơn là mình ngồi mình cãi với nhau. Từng bước kinh hành tiến vào pháp thân. Ngồi đó cãi thì toàn là sanh tử không cãi cái việc sanh tử. Đem cái pháp, đem chân lý của Phật ra để mà cãi với nhau thì cái chân lý đó trở thành sanh tử. Nó không phải chân lý ha. Chân lý là nó ngay trong lòng của mình, chứ không phải ở trên ngôn ngữ văn tự, không phải ở trên giấy trắng mực đen. Nương gá các chấp này đầy đủ 62. Nên lâu lâu cái thầy nhắc trở lại cái chỗ tu tập. Cái tấm gương chính là dụ cho cái cõi lòng của mình đó. Cái pháp của Đức Phật dạy nó thực tế dữ lắm. Nó thực tế đến nỗi mà mình không ngờ được luôn á. Mình không ngờ được luôn. Chính cái chỗ mà không ngờ này á, mà Lục Tổ Huệ Năng khi mà đắc pháp á, vừa nghe Ngũ Tổ Hoằng Nhẫn, thầy của Lục Tổ, nói đến cái câu ưng vô sở trụ nhi sanh kỳ tâm, thì Lục Tổ liền triệt ngộ. Và Ngài nói liền 6 lần cái không ngờ. 6 lần cái không ngờ. Trời ơi, không ngờ tự tánh xưa nay vốn đầy đủ tất cả. Không ngờ tự tánh xưa nay sanh ra vạn pháp. Đây là cái không ngờ mà xưa nay nó đều nó ở ngay nơi cái thấy của mình, chứ nó không phải là ở xa, không phải là ở đâu mà mình đem về. Khi ngộ được tâm này rồi, và phải nói là triệt ngộ như Lục Tổ á, thì mới thấy rõ ràng được cái điều này. Mình mới không ngờ. Chứ xưa nay mình sống bằng cái tưởng không Tại cái vọng tưởng đó, mắt thấy sắc, tai nghe tiếng, rồi bắt đầu nó quân tập cái nó ở trong này nè. Nó cứ là ngầm trong đó, hết cái niệm này đến niệm khác, nó nghĩ hết cái này tới cái khác. Cái đó là vọng tưởng. Mình sống với cái vọng tưởng đó mà mình cho là tâm của mình. Mà muốn bỏ thì bỏ không được. Phật ơi, con cũng đâu có muốn chấp cái tâm của con như vậy. Mà sao con bỏ không được? Con bỏ không được cái vọng tưởng này. Nó lạ lùng vậy chứ. Các Phật tử học đến đây ha. Nguyện đem công đức này hướng
trần, đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật